Đấy, xin chào các bạn, hôm nay mình sẽ là mày cái yoga. Giờ mình sẽ chơi nha. Chị ấy tặng cho mình 2 ca bữa. Đây là hai hũ salami nhưng mà cùng một loại. Mình sẽ review thử nhưng mà phải mở ra nha. Có màu rất là thơm, kiểu xương cơm mắt. Nó có một texture thanh long. Thơm. Đẹp chưa? Đây slime. Bây giờ mình đây nè. Nếu mà mình thích mình sẽ để link để ngoài.